Cái mẫu đèn SD09 này công nhận nó hay lỗi con này thật đấy anh em ạ. Đây này, con driver này đấy, rất hay lỗi con này luôn anh em ạ. Ở đây mạch sử dụng là mạch theo mạch thì bình thường anh em nhé, nhưng vỏ của nó ấy, vỏ thiết kế theo kiểu là chống nước anh em ạ. Đây anh em nhìn cái vỏ này. Đấy, cái vỏ của nó thiết kế theo cái form là chống nước, thành ra là cái con này dùng rất là khoai anh em nhá. Đây này, đấy, driver này, linh kiện nằm đây này. Hiện tại là chiếc driver này đang bị lỗi phần này nhá, nhưng mà đây có linh kiện thay anh em ạ. Thế nó mới mẹ khoai lỗi phần này anh em nhé. Lỗi con này là con IGBT anh em nhé, dùng để xuất điện ra để cho hệ thống nuôi, hệ thống đèn. Dòng này chạy rất là khỏe luôn, công suất cao anh em ạ. Chết rồi, con này chết đấy. Còn chiếc này thì là không chết, mà đang bị tình trạng là bóng nó cứ lờ mờ anh em nhìn này. Đấy, nó cứ lờ mờ này. Đấy, cũng bị liên quan đến phần này anh em nhé. Phần này nhưng không có đồ thay anh em ạ. Đấy, chứ còn dòng này mà bảo hỏng nút bấm này ít lắm. Đợt trước là có một loạt cái con nhận về là bị hỏng nút bấm này. Các ông dùng lâu, ông phải dùng mà lúc ông tháo ra ông không cẩn thận ông chọc nút này, chọc đây này. Nút này thiết kế cũng là chống nước luôn nhá anh em nhé, nút chống nước hết đấy. Nó nhét trong một chống nước rất kín luôn, mạch kín, mạch làm kiểu hai lớp, lớp trên lớp dưới. Đấy, anh em nhìn qua sẽ biết là mạch này nó chức năng rất là ít đúng không. Đấy, mục tiêu chính của cái mạch này nó sẽ là dùng để điều khiển cho đèn chạy ra công suất lớn và để xuất ra bóng công suất cao, nhưng mà nhãm con này rồi kiếm đâu bây giờ mà thay bây giờ. Đây này, mấy con luôn, 3 con cơ anh em ạ. 1 2 ở 3 con đèn luôn. Đây con này thế này, căng thế nhỉ. Con này còn không vặn được cơ anh em ạ. Ui dồi ôi, không biết công vặn được gì luôn, không vặn được anh em ạ, choáng.